Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills Writing Different Predictions, trang 54, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Bài 1. Hung and his friends Tanaka are exchanging emails about the future of their cities. Read Tanaka's email and answer the questions. Hùng và bạn của anh ấy là Tanaka đang trao đổi email, thư điện tử với nhau về tương lai của các thành phố của họ. Đọc email của Tanaka và trả lời những câu hỏi sau. Bây giờ chúng ta cùng nhau đọc email. To Hùng Lê, gửi đến Hùng Lê. Subject: Tokyo of the future. Tên email chính là thành phố Tokyo tương lai. Dear Hùng, I received your emails last week, but I couldn't answer the question right away. You asked me what Tokyo would look like 40 years from now. What a difficult question. To tell you the truth, I have had to think very hard and have finally come up with your predictions. If I take an optimistic viewpoint, I think Tokyo will be a more livable city. Now it has quite a good public transport system, but people still complain about overcrowded trains during the rush hour. That's why I believe the government will use advanced technology to build faster trains and make people's life more comfortable. What's more, robots will be used to help with the housework. Thus, people will have more time for relaxation. But if I take the pessimistic viewpoint, Tokyo won't be a safe place to live in. Nuclear and radiation accidents have always scared me. People's lives will also continue to be threatened because of the continuous risk of earthquakes and the tsunamis here. Well, Hung, I hope you are satisfied with my answer. And here is my question. What will Vietnam's capital look like in the future? I'm looking forward to your reply. With best wishes, Tanaka. Gửi Hùng, tớ nhận được email của cậu từ tuần trước, nhưng mà tớ không thể trả lời câu hỏi của cậu ngay lập tức được. Cậu hỏi tớ là Tokyo sẽ trông như thế nào trong vòng 40 năm nữa kể từ bây giờ. Thật là một câu hỏi khó. Nói thật với cậu là tớ đã phải suy nghĩ rất nhiều, rất lâu, và cuối cùng cũng đưa ra được 2 dự đoán. Nếu như mà nhìn theo hướng tích cực, tớ nghĩ rằng Tokyo sẽ là một thành phố đáng sống hơn. Bởi vì hiện tại thì Tokyo có hệ thống vận tải tốt, và mọi người thì vẫn đang phàn nàn về những cái con tàu, những chuyến tàu quá đông đúc trong giờ cao điểm. Nhưng mà tớ tin rằng chính phủ sẽ sử dụng những cái công nghệ hiện đại để xây dựng những con tàu nhanh hơn, khiến cho cuộc sống của mọi người trở nên thoải mái hơn. Thêm một điều nữa, robot sẽ được sử dụng để làm việc nhà. Do vậy thì mọi người sẽ có thêm nhiều thời gian cho nghỉ ngơi. Nhưng nếu tớ chọn nhìn theo hướng tiêu cực thì Tokyo sẽ không phải là một nơi an toàn để sống. Những tai nạn hạt nhân và phóng xạ thì luôn luôn khiến tớ sợ hãi. Cuộc sống của mọi người sẽ tiếp tục bị đe dọa nếu như mà có những nguy cơ liên tục của động đất và sóng thần ở đây. Hùng à, tớ hy vọng rằng cậu cảm thấy thỏa mãn với câu trả lời của tớ. Và đây là câu hỏi: thủ đô Việt Nam sẽ trông như thế nào trong tương lai? Tớ mong đợi câu trả lời từ cậu. Chúc những điều tốt đẹp nhất, Tanaka. Bây giờ chúng ta cùng nhau trả lời những câu hỏi sau. 1. Why did Tanaka write this email? Tại sao Tanaka viết email này? Ở đây,
Phần đầu, Tanaka có nói rằng I received your email last week, but I couldn't answer your question right away. Và đấy là lý do tại sao Tanaka viết thư cho Hùng để trả lời câu hỏi của Hùng từ tuần trước và đưa ra 2 cái dự đoán. Do vậy chúng ta sẽ trả lời câu 1 như sau. To answer Hung's question about Tokyo in the future, two, why does Tanaka think Tokyo will be a more livable city? Tại sao Tanaka nghĩ rằng Tokyo sẽ là một thành phố đáng sống hơn? Ở đây, I think Tokyo will be a more livable city. I believe the government will use advanced technology to build faster trains and make people's life more comfortable. Chúng ta sẽ trả lời như sau. Because the government will use advanced technology to deal with the transport problem. And make people life easier and more comfortable. Câu tiếp theo. 3. What makes Tokyo an unsafe place to live in according to Takana? Điều gì khiến cho Tokyo trở nên một nơi không an toàn để sinh sống theo quan điểm của Takana? Ở đây, Takana có trình bày rằng Tokyo won't be a safe place to live in. Nuclear and radiation accidents have always scared me. Ngoài ra còn có thêm những cái continuous risk of earthquakes and the tsunami here. Chúng ta trả lời như sau. Tokyo is threatened by nuclear and radiation accidents and natural disasters.
For example, earthquakes. And the tsunamis. For what does Tanaka want to know? Tanaka muốn biết điều gì? Tanaka muốn biết rằng Here's my question. What will Vietnam's capital city look like in the future? Thủ đô của Việt Nam trông sẽ thế nào trong tương lai? Chúng ta sẽ trả lời như sau. Tanaka wants to know whom will part on Vietnam capital city in the future. Chúng ta chuyển sang bài thứ hai. Put the sections of the email in the correct order. Đặt những phần của email vào đúng trình tự. Ở đây chúng ta có các lựa chọn. A. Subject of the email. Chủ đề của bức thư. B. Reasons for writing the email. Lý do viết thư. C. Salutation. Phần chào hỏi. D. Closing. Phần kết, phần chào cuối thư. E. Sender's name. Tên người gửi. F. Sender's predictions and explanations. Phần dự đoán và giải thích của người gửi. G. Recipient. Người nhận. Dựa vào thông tin bố cục của bức thư chúng ta vừa đọc xong ở bài 1, các bạn sẽ sắp xếp theo đúng trình tự. Có thể tham khảo lời giải mẫu có như sau. Thứ nhất đó chính là G, người nhận. Vị trí thứ hai, A, subject of the email. Tiếp theo, salutation, phần chào hỏi. For, chúng ta chọn B, reason for writing. Lý do viết thư. 5. F. Sender's predictions and explanations. Tiếp theo, 6. Closing, phần chào cuối thư. Và 7. Sender's name, tên người gửi. Chuyển sang bài thứ 3. Use information below about New York City to write an email of about 160 to 180 words to a friend. Sử dụng thông tin dưới đây về thành phố New York và viết một email dài khoảng 160 đến 180 từ tới người bạn. Các bạn hãy quan sát những bức tranh ở đây và sử dụng các thông tin. Chúng ta có các thông tin sau. New York City in 2050, thành phố New York vào năm 2050. Optimistic viewpoint, New York City, an eco city. Từ quan điểm một cách tích cực thì thành phố New York sẽ là một thành phố thân thiện với môi trường. Promote self-driving electric taxis to deal with crowded public transport. Use cities building groups for gardens fertilized with compost to recycle rubbish and reduce pollution. Build off shore wind farms to replace aging electricity network. Đó chính là việc thúc đẩy những cái xe
taxi chạy bằng điện tự lái để giải quyết vấn đề giao thông công cộng đang bị tắc nghẽn nhiều, và sử dụng những cái mái, những tòa nhà ở thành phố cho những cái khu vườn được được chăm sóc bởi phân bón để tái sử dụng lại nguồn rác và giảm thiểu ô nhiễm, xây dựng những cái nông trại gió ở ngoài khơi để thay thế cho hệ thống điện đã cũ. Pessimistic viewpoint, New York City, an unsafe place. Quan điểm tiêu cực, thành phố New York là một nơi không an toàn để sống. Failure to control the use of guns, high crime rates, natural disasters, floods, storms, and effects of global warming, flood and damaged infrastructure. Thất bại trong việc kiểm soát súng dẫn đến là tình trạng tội phạm cao, những cái thảm họa thiên nhiên, ví dụ như là lụt lội hoặc là bão lũ, và những tác động của sự nóng lên toàn cầu chính là ngập lụt và thiệt hại đến cơ sở vật chất. Từ những quan điểm ở đây, các bạn hãy viết một bức thư có thể tham khảo câu trả lời mẫu cô như sau. Dear Nam, I received your email last week in which you asked me about my city New York in 2050. There are different ideas about this question. I thought about it a lot, and now I can give you 2 predictions. Let's take an optimistic viewpoint. In 2050, New York will become a more livable city than ever before for lots of reasons. The city authorities have made a very careful plan to promote self-driving electric taxis to deal with crowded public transport. In addition, the city dwellers are encouraged to use the city's building roofs for gardens fertilized with compost in order to recycle rubbish and reduce pollution. The government will also build offshore wind farms to replace aging electricity network. On the other hand, pessimistic people think that the city life won't be a safe place to live in because the government cannot control the use of guns and therefore the crime rate will be higher. People's lives will also continue to be threatened because of natural disasters such as floods, storms, earthquakes. The effects of global warming have great impacts on the city dwellers. That's all about my answer to your question. I hope you will be satisfied with it. Nam, best wishes, John. Chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 4. 4. Write your predictions about a future city in Vietnam in an email of 160 words to a friend. You can use the ideas brainstormed in the speaking section 5. Các bạn hãy viết những cái dự đoán của mình về một thành phố tương lai ở trong Việt Nam bằng một email dài 160 từ tới một người bạn. Các bạn có thể sử dụng những cái ý tưởng đã được suy nghĩ ở trong bài 5 của mục speaking. Các bạn hãy suy nghĩ viết email của riêng mình 160 từ và có thể tham khảo lời giải mẫu của như sau. Dear Han, I received your email last week in which you asked me about my city, Hanoi, in 2050. There are different ideas about this question. I thought about it a lot, and now I can give you 2 predictions. Let's take an optimistic viewpoint. In 2050, Hanoi will become a more livable city for lots of reasons. The city authorities have made a very careful plan to promote advanced technology to make greener motorbikes to deal with air pollution. In addition,
The city dwellers are encouraged to use public transport system to reduce traffic jam. The government will also grow more trees and encourage people to use solar panels. On the other hand, pessimistic people think that the city life won't be a safe place to live in because the government cannot control the use of private cars. People's lives will also continue to be threatened because of pollution such as air pollution, noise pollution. The effects of global warming have great impacts on the city dwellers. That's all about my answer to your question. I hope you will be satisfied with it. Peter, best wishes, Min. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Writing Unit 9, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.